chú ơi. Chú sửa nồi với bóng điện xong rồi. Nồi bị cái tủ ở trong nó bị lỏng, bị là hàn lại rồi. Cái bóng thì nó bị này, nó bị cháy hai cái ở trong, nhưng mà em cũng hàn lại một cái nữa. Đợt cắm thử không? Cắm thử xem. Nhá, em cắm nhé. Thế được rồi, Cần thử cái này nữa. thử xem cái này nhỉ. Có lên. Rồi. Cắm thêm cái nồi này. Xem. Cắm lên kia. Đây là máy làm tỏi đen. Vâng. Chị khắc cầm gì nhé. Thế bao nhiêu ấy? Em lấy 20.000 tiền uống nước thôi. Thì thoảng đi mua mì tôm của chị ăn. Xin nhé. Cảm ơn em nhé. Cái bóng cầm kiểu gì?
nào nào được rồi. Come here, Eva.